Hi there, welcome to my channel, crewvn.com. Chào mừng mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ một thiết bị vô cùng quen thuộc trên đài chỉ huy, đó là 5.NAVTEX. Thực sự thì đây không chỉ là một bản giải thích lý thuyết khô khan đâu, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu vào việc biến cái hộp nhỏ bé này thành một người gác đêm cực kỳ nhạy bén. Cho dù là một sĩ quan bong mới tinh hay một thuyền phó đã dày dạn xuống gió, những thông tin thực chiến về GMDDSS ngay sau đây chắc chắn sẽ giúp mọi người tự tin hơn hẳn trong mỗi ca trực của mình đấy. Rất nhanh thôi, lộ trình của chúng ta sẽ đi qua 5 bước. Thứ nhất, hiểu về tay thính NAVTEX. Thứ hai, vận hành thế nào cho chuẩn SMS. Thứ ba, là một tình huống thực tế khá là căng thẳng. Thứ tư, điểm mặt những lỗi thường gặp. Và cuối cùng là tổng kết kèm theo một checklist hành động bỏ túi gọn nhàng. Được rồi, bước vào phần đầu tiên luôn nhé. Rốt cuộc thì điều gì đã làm nên sự lợi hại của thiết bị nhỏ bé này trong việc tự động nghe ngóng và đảm bảo an toàn hàng hải ven bờ? Tên đầy đủ của nó là máy thu điện báo in trực tiếp bằng hẹp. Nghe thì có vẻ học thuật, nhưng điểm mấu chốt mà chúng ta cần lưu tâm nằm ở mã định danh gồm 4 ký tự. Cụ thể thì B1 chỉ định trạm phát, B2 là loại tin nhắn, kiểu như cảnh báo hàng hải hay cảnh báo thời tiết vậy. Còn B3 và B4 là số thứ tự. Tại sao phải chia nhỏ ra như vậy? Vì nó giúp cái máy thông minh này tự động nhận diện và lọc tin. Nó sẽ không in đi in lại một bản tin cũ rích đâu. Điều này vừa giúp mắt chúng ta không bị rối, vừa tránh được mấy cái tiếng báo động in ỏi không cần thiết giữa đêm khuya tĩnh mịch. Rất thiết thực đúng không? Nói đến NAVTEX thì có một con số cực kỳ thú vị, đó là 518. Để hiểu một cách đơn giản, trong hệ thống GMDSS, đặc biệt với các tàu chạy ven bờ vùng A1 và A2, thì 518 kHz giống như là tần số sinh tử vậy. Nó dùng để nhận bản tin quốc tế bằng tiếng Anh. Trong khi đó, tần số 490 kHz sẽ đảm nhận làn sóng nội địa. Còn nếu tàu được trang bị sóng ngắn HF, thì tần số 4209.5 kHz sẽ lên ngôi. Nằm lòng các dải tần này thì đôi tai của con tàu mới luôn bắt đúng mạch, nghe đúng kênh được. Chuyển sang phần thứ hai nha, vận hành chuẩn SMS. Hãy cùng xem những kiến thức nền tảng vừa rồi được ráp vào quy trình nghiêm ngặt hàng ngày như thế nào. Mọi người đều biết, một ca trực chuẩn mực trên đài chỉ huy luôn bắt đầu bằng một chuỗi kiểm tra chính xác. Khi vừa nhận ca, sĩ quan trực phải liếc mắt ngay xem máy NAVTEX có đang bật hay không, có báo động đỏ nào đang chớp nháy không, và dĩ nhiên, tần số có đang chốc đúng ở 518 kHz hay không. Tiếp theo là một thao tác cỏn con nhưng rất nhiều người hay quên. Ngó xem cuộn giấy in có nhiều không. Và bước cuối cùng, xin nhấn mạnh là không phải chỉ nhìn lướt qua cho có đâu nha. Chúng ta phải thực sự đọc các bản tin mới. Một tin nhắn nằm trình in trên giấy mà sĩ quan chưa đọc thì về mặt an toàn, coi như con tàu đó vẫn mù tịt thông tin. Chỗ này cực kỳ quan trọng nè, mọi người lưu ý nhé. Có một nguyên tắc bất gì bất dịch, tuyệt đối không bao giờ, nhắc lại là không bao giờ, được vô hiệu hóa các danh mục A, B, D và L chỉ vì muốn tiết kiệm giấy in. Đó là một sai lầm có thể nói là chí mạng. Thử nhẩm lại xem, A là cảnh báo hàng hải, B là khí tượng, D là tìm kiếm cứu nạn SAR và L là cảnh báo bổ sung. 4 anh chàng này liên quan trực tiếp đến sinh mạng trên biển. Chính vì thế, hệ thống được thiết kế để không cho phép tắt và bản thân người trực ca cũng tuyệt đối không được tự ý can thiệp bỏ qua chúng. Nhìn rộng ra một chút, chúng ta sẽ thấy sự khác biệt rõ rệt về vùng phủ sóng giữa các hệ thống thông tin an toàn hàng hải. NAVTEX thì giống như vị vua ở vùng nước ven biển vậy, còn Safety Net thì sao? Nó phủ sóng vươn xa ra tận ngoài khơi thông qua hệ thống vệ tinh. Chuyện gì xảy ra nếu chúng ta đi qua lại giữa các vùng biển này? Việc đối chiếu chéo là bắt buộc. Nếu cùng một tọa độ nguy hiểm được phát trên cả hai hệ thống, người trực ca phải nhận diện ngay ra sự trùng lập để xác nhận mức độ nguy hiểm, không để lọt lưới bất kỳ dữ hiệu sống còn nào khi tàu di chuyển. Rồi, bây giờ là phần hấp dẫn nhất đây, xử lý tình huống thực tế. Hãy đem mớ lý thuyết nãy giờ đặt vào một tình huống thoát tim trên đài chỉ huy xem sao nhé. Thử tưởng tượng thế này, đang đi ca giữa biển trời mênh mông, bỗng nhiên máy in NAVTEX rè rè nhả ra một tờ giấy. Trên đó ghi rành rành, có một container đang trôi lệnh bình ngay phía trước hướng tiến của tàu. Chà, phản ứng ngay lập tức của ekip lúc này nên là gì? Xé tờ giấy, liếc qua vài dòng rồi kẹp lọn gàng vào kẹp hồ sơ ư? Tuyệt đối không nhé. Làm như vậy thì nguy cơ mũi tàu đâm sầm vào khối thép đó là cực kỳ cao. Để xử lý, chúng ta có một trình tự hành động sắc bén như sau. Đầu tiên, đọc lướt ngay tiêu đề để lấy tọa độ mối nguy. Thứ hai, không một giây chần chừ, chấm ngay tọa độ đó lên hải đồ điện tử ECDIS hoặc hải đồ giấy. Thứ ba, soi ngay, xem điểm tiếp cận gần nhất, tức là cái CTA ấy, cách tuyến đường dự kiến của tàu bao xa. Nếu thấy báo động đỏ, có nguy cơ đe dọa, thì bước thứ tư là nhấc máy gọi báo cáo thuyền trưởng ngay lập tức để xin lệnh đổi hướng. Nhớ kỹ nhé,
Đừng bao giờ lưu trữ một bản tin nhắn khi chưa đánh giá xong mức độ rủi ro của nó. Sau khi xử lý xong, thì nói có sách, mách có chứng. Ghi chép chính là lá chắn pháp lý của mọi sĩ quan. Theo chuẩn của Bộ luật ISM, mọi hoạt động kiểm tra hay kể cả trục trặc đều phải được ghi vào nhật ký vô tuyến một cách minh bạch. Ví dụ, câu kiểm tra GMDS lúc 0800 UTC hoạt động tốt trên tầm 18 kHz là phải cực kỳ rõ ràng. Giả sử lúc 1400 UTC máy bị kẹt giấy thì sao? Cũng phải ghi rõ mấy giờ phát hiện, mấy giờ báo thuyền trưởng và mấy giờ sửa xong. Nhớ kèm thêm một câu chốt hạ cực kỳ đắt giá, không có bản tin MSI nào bị mất. Thậm chí, tới giờ phát sóng mà không nhận được tin nào, cũng bắt buộc phải lùi sổ ra ghi lại. Đừng đùa với những dòng chữ này. Tiếp theo, chúng ta sang phần 4, những lỗi thường gặp. Sẽ rất thiếu sót nếu không lôi những cái bẫy hay khiến tàu bị kiểm tra và lưu giữ ra để bàn luận. Muốn không bị chính quyền cảng, hay còn gọi là PSC, vịn cớ phạt, thì phải biết mặt chỉ tên những sai sót này ngay. Một lỗi cực kỳ kinh điển, tàu chuyển vùng biển, nhưng ekip lại quên bẵng việc lật sách NAP 285 hoặc ALRS Volume 5 ra để cài đặt lại trạm thu. Hoặc một lỗi nghe thì buồn cười, nhưng lại xảy ra thường xuyên. Máy 5.NAVTEX đã hết sạch giấy từ đời nào rồi? Thế mà trong nhật ký vẫn cứ đều đặn ghi hoạt động bình thường. Các thanh tra PSC họ tinh lắm, họ sẽ nhắm thẳng vào cái máy này đầu tiên. Bởi vì sao? Bởi vì tờ giấy in 5.NAVTEX chính là tấm gương phản chiếu chân thực nhất thái độ của sĩ quan trực ca đối với sự an toàn của cả con tàu. Chớp mắt đã đến phần cuối rồi, tổng kết và checklist. Hãy cùng đúc kết lại thành một danh sách hành động bỏ túi cực kỳ thiết thực. Để cái trực nào cũng mượt mà, mọi người cứ bám sát checklist này nha. 1. Luôn luôn xác minh tần số 5-18 kHz. 2. Liếc mắt kiểm tra xem các danh mục sinh tử A, B, D và L có đang được bật hay không. 3. Có cảnh báo là phải vẽ ngay lên hải đồ điện tử ECDIS, biến những con số khô khan thành điểm cảnh báo trực quan. Và 4. Yêu thương cái máy một chút, bổ sung giấy, mực đầy đủ và nhớ duy trì thói quen ghi nhật ký thật trung thực, chính xác. Để khép lại bản giải thích hôm nay, có một sự thật rất thấm thía về nghề đi biển mà chúng ta cần nhắc nhớ nhau. Máy móc dù có tối tân đến đâu cũng chỉ tự động in ra những tờ giấy. Nhưng một cảnh báo có thật sự cứu được mạng người hay không, hoàn toàn phụ thuộc vào việc sĩ quan có đọc, có vẽ lên hải đồ và có hành động kịp thời hay không. Trách nhiệm sinh tử đó nằm trọn trong tay người trực ca. Và nếu các anh em thuyền viên đang muốn tìm kiếm một môi trường để rèn giũa sự nhạy bén này, để tiến xa hơn trên con đường hàng hải chuyên nghiệp, thì CrewVN, đơn vị tuyển dụng và đào tạo thuyền viên uy tín, luôn sẵn sàng đồng hành cùng mọi người. Cuối cùng, một câu hỏi nhỏ để ngẫm nghĩ. Trong ca trực đêm nay, khi tiếng chuông báo động NAVTEX bất ngờ vang lên phá tan sự im lặng, hệ thống máy móc đang làm việc, hay chính sự tỉnh thức của người sĩ quan mới là thứ đang thực sự bảo vệ con tàu? The next equipment in the GMDSS system is the NAVTEX receiver, also called the NAVTEX receiver. It's an automatic receiver for coastal maritime safety information, including warnings and forecasts. Its full name is NAVTEX receiver, or Narrowband Direct Printing Telegraphy Receiver, standing for Navigational Telex. In GMDSS, NAVTEX is vital for ships operating near the coast and in Sea Area A1A2. NAVTEX is used to receive various types of messages, including navigational and meteorological warnings, weather forecasts, and SAR information. It also receives notices about navigational hazards. The most important frequency is 518 kHz for international NAVTEX in English. 490 kHz is usually for national or local broadcasts. 4,209.5 kHz is HFNAVTEX, important if fitted. The operating mindset is to treat NAVTEX as the ship's automatic ear for coastal maritime safety warnings. NAVTEX receives messages automatically, but the watch officer must still read, assess, classify, plot, and inform the master if relevant. Unread messages are not received from a safety point of view. NAVTEX supplements the ship's MSI system. A NAVTEX message has a 4-character identification code, B1, B2, B3, B4, where B1 shows the transmitting station. B2 shows the message category, like navigational warnings, weather warnings, or SAR information. B3, B4 is the message serial number, which helps avoid printing repeated messages. The video lists various message categories by B2 character, such as navigational warnings, meteorological warnings, and SAR information. Categories A, B, D, and L are usually not rejected because they are directly related to safety. Do not switch off message categories just to save paper. This video lists common buttons, symbols, and menus on NAVTEX, though layouts vary by manufacturer.
Here is a list of common buttons and symbols on NAVTEX and their use. For example, RX means receiving messages, MSG is for message viewing, and FREQ is for selecting the correct frequency, typically 518, 490, or 4209.5 kHz. We will now cover the daily operation of NAVTEX. When taking over the watch, the OOW must check that NAVTEX is on, has no alarm, and is set to the correct frequency, usually 518 kHz. Check that selected NAVTEX stations are suitable for the present area, and that important message categories like A, B, D, and L are not rejected. NAVTEX stations must be selected according to the vessel's operating area and checked against NP 285, ALRS Volume 5, or equivalent publications during voyage planning. Message categories are selected by the B2 character. Do not reject important safety categories to save paper. If adjustments are needed, follow company SMS and the master's instructions. When NAVTEX receives a new message, the OOW must handle it by reading the heading, identifying the message category, comparing the area, plotting if relevant, and informing the master if it affects safety. If necessary, amend the passage plan or increase lookout. Log important messages and save or file according to SMS. For example, if NAVTEX reports a floating container, the second officer must plot the coordinates, check the CPA, and inform the master. Do not simply file the printout without risk assessment. Since NAVTEX is mainly an automatic receiving equipment, checks focus on power, signal, station/category settings, printer, and antenna. Each watch, the OOW checks NAVTEX power, alarm, unread messages, and printer paper daily. The second officer checks NAVTEX as part of the GMDSS check. The daily checklist includes verifying the unit is powered on, no alarms, correct frequency, station selection, message category, recent messages, paper, antenna/cable, important messages handled, and logbook updated. Weekly checks include verifying the station list, category settings, message memory, and printer condition. Delete or archive old messages to prevent memory overload. Monthly, review NAVTEX settings, update publications, and visually check the antenna. Check PMS records and the radio log to ensure no tests are missed. The official test frequency must follow the company SMS, equipment manual, flag state, and radio survey requirements. Next, we will cover how to record NAVTEX in the logbook. Routine weather messages do not need to be recorded in the radio log, but checks and important messages must be. For the daily check, record 0800 UTC, daily GMDSS check carried out. NAVTEX operational on 518 kHz. Correct station selected. Recent messages received. Printer operational. No alarm. For important messages, record action taken, such as, quote, master informed. Warning plotted on ECDIS. Record printer errors, including the time of the error, when the master was informed, actions taken, and when the printer was restored. For example, 1400 UTC, NAVTEX printer error observed. Master informed. Printer paper and cover checked. Printer restored at 1415 UTC. No MSI lost. Record when no messages are received, like 1800 UTC. No NAVTEX messages received during expected schedule. Master informed. Monitoring continued. NAVTEX is related to other equipment. For example, if NAVTEX contains navigational hazards coordinates, the second officer must plot it on ECDIS. Also, don't rely on memory alone. Record all important warnings. If a warning is near the track, inform the master and consider altering course or increasing CPA. NAVTEX and SafetyNet are both MSI sources but have different coverage. NAVTEX is strong in coastal areas, while SafetyNet is strong offshore via satellite. When both systems receive warnings, the second officer must ensure they don't miss or mistake warnings, especially if the number or position is the same. NAVTEX is a vital source for passage monitoring. A plan without updates can quickly become outdated. PSC and radio surveyors often check NAVTEX because it is easy to inspect and indicates if the officer handles MSI properly. They check that the unit is on, 518 kHz is selected, correct stations are chosen, important categories are not rejected, the printer has paper, recent messages are available, the OOW knows how to handle the warnings, and publications are updated. Common onboard mistakes include receiving messages but not reading them, selecting the wrong NAVTEX station after changing sea areas, wrongly rejecting important categories, and failing to plot warnings on ECDIS when close to the route. It is also a mistake if the printer runs out of paper while the OOW logs NAVTEX normal. NAVTEX is small equipment, but ignoring it can be very serious.
The machine receives messages automatically, but only the watch officer can assess the route. A warning only has value when you read, plot, report, and act on it. Managing NAVTEX properly is essential for passage monitoring and GMDSS safety.